Tại vì làm cũng rất là kỳ công, rất là cực. Thường là mỗi lần đám là cả xóm phải cùng nhau làm. Nên là mỗi ngày bên mình là sản xuất hàng limited á, có nghĩa là mỗi ngày là sản xuất đủ có số lượng bao nhiêu đó thì chỉ bấy nhiêu đó thôi. Ồ, cái nồi lẩu này là chỉ có số lượng thôi nha cả nhà, đúng rồi. Một ngày là khoảng bao nhiêu nồi lẩu này? Khoảng hơn 50 cái thôi. Hơn 50 cái, mình có phải đặt chứ không hay cứ tới rồi ai nói chung là ai hên thì Cứ tới thôi chứ không biết sao mà đặt hết, nên là ưu tiên những người. Mọi người thấy mình cao không? Cao hơn mấy nhà luôn ghê không? Tại đây nó có cái dốc cao thôi, chứ thật ra mình vẫn chiều cao vẫn vậy. Xin chào cả nhà, Gia Phú Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với Phi Phú Travel. Thì hiện tại Phú đang ở 410 Nguyễn Xí, quận Bình Thạnh. Với cách đây vài ngày thì mình đã giới thiệu cả nhà món lẩu ở quận 10. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn lẩu với cái tên gọi rất là hay ho và rất là thân thương của kiểu Việt Nam của mình, đó là lẩu Cù Lao ở địa chỉ 410 Nguyễn Xí, quận Bình Thạnh. Quán này sẽ bán từ 4 giờ chiều cho tới 10 giờ tối. Đây, lẩu Cù Lao, hương vị miền Tây giữa lòng thành phố. Mà đặc biệt là cái view ở đây nó rất là thú vị. Nè cả nhà nhìn thấy không? Mình có thể ngồi ở đây, xong cái đi xuống mình ngồi ở trong. Buổi chiều tối là sẽ bày bàn đây, ở đây đông nữa, đông đúc rất là nhộn nhịp luôn. Nhưng mà chưa đâu, một lát nữa chúng ta sẽ thấy một cái view xịn sò hơn ở trong. Còn bây giờ thì cả nhà đừng quên like, share cũng như là ấn nút đăng ký nha. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Đây là một cái không gian ở vừa ở ngoài đường mình thấy nhìn thôi. Thì ở trong kia có hai nồi lẩu kìa, chắc là mình sẽ vào trong mình nhờ xem chia sẻ cái nồi lẩu đó là nồi lẩu gì nha cả nhà. Ồ, nồi lẩu Cù Lao nè, là chỉ là xương với là củ cải trắng thôi hả? Đúng rồi, nước hầm từ xương, ninh từ xương á. Ồ, trong veo à. Có một nồi này mà còn hai ba nồi nữa. Còn 2-3 nồi nữa đúng không? Cái nồi này. Wow. Đơn giản, nhìn nó trong veo nè. Rồi, mời cả nhà mình xem sơ cái nồi lẩu mắm. Wow. Mấy cái gì đang nổi trên? Dạ ba cái xả với ấy được. Xả hả? Nhìn giống da heo hả? Dạ, xả với lại thịt ba gọi á. Thịt ba gọi. Mình múc lên một muỗng đó. Dạ được. Mình sẽ mấy cái cá thôi. Đó, ba gọi. Đó, rồi cái nồi bên kia là lẩu Thái. Chung là ở đây là có 3 loại lẩu cho mọi người ăn. Lẩu Thái, lẩu mắm và lẩu Cù Lao. Nhưng mà món chính ngày hôm nay chúng ta thưởng thức là món lẩu Cù Lao. Cá là mình sẽ bỏ vào trong đó, là mình nấu chín, rồi mình bỏ ra thêm nồi đúng không anh? Xả nè. Đó. Nè cả nhà ơi, để thổi than nè cả nhà. Nãy mình đừng có thấy, mình tưởng là thổi vô tường bạc gió qua, đây có cây nó bắn thẳng vào bên kia. Đó. Quán ở đây chiều tối rất là đông, về giống vô biệt thự luôn cả nhà.
Chiều tối là bày bàn ở đây nữa nè. Bây giờ mình đang đi cái giờ sớm, một lát hồi đông lắm, bởi vì cái lẩu này mình phải đi sớm. Đó, một cái view ngồi trong đây nữa. Rất là thú vị. Mình sẽ liên hệ và mình sẽ quay ở trong, hy vọng là sẽ có những hình ảnh để gửi đến cho mọi người. Ở Phi, ở nhà là bán cái này tự là làm. khi nào là bán là mình Đúng rồi. mới bỏ vô. Đúng rồi. Lẩu nào cũng vậy luôn đúng không? Không, cái này đi lẩu cù lao. Lẩu cù lao thôi. À. Cái này là ở nhà tự làm chứ không mua ngoài chợ. Mình bút lên nè. Tỏi Phi. Cái này là tự làm. Sáng ở nhà là mấy chị tự làm chứ không có phải là mua ở ngoài chợ. Bếp rộng rãi thoáng mát ghê. Đây là các loại rau nè cả nhà. Ở đây là có lẩu mắm, lẩu thái và lẩu cù lao. Cái bây giờ là cái nào là cái này mắm này đúng không? Đúng rồi, có mắm là có rau đắng, bông súng, rau má, bông bí, kèo nèo. Lẩu thái còn thì là lẩu thái, kèo nèo, rau muống, nhút. Rau nhút. Còn rau cù lao thì có bông bí, cải thảo, hành với giá. Có giá này. Và nước dùng của lẩu cù lao này từ hầm xương. Cái nồi đó ở ngoài hả? Rồi cả nhà ơi, thì may mắn là còn một cái nồi lẩu đang được xếp nè. Đây là bây giờ bạn My đang xếp vô nè. Coi như là 2 giờ là mình phải xếp hết lên sẵn hết đúng luôn. Đúng rồi, từ 2 giờ là mình phải xếp sẵn, tại vì ở trong nồi lẩu này có hơn khoảng 10 mấy loại nguyên liệu khác nhau. Như là tim, gan, phèo, thịt. Đó, mình phải xếp theo thứ tự từng lớp chứ không phải là xếp cái nào trước cái nào sau cũng được. Tim, gan, phèo, thịt. Những cái của heo hết rồi trong đây luôn. Đúng rồi. Rồi xong sau đó mình có bông cải nè. Bông cải. Rồi củ hành. Rồi cái này rất là kỳ công luôn, rất là mất thời gian. Ai ở dưới quê thì thường là dậy sớm hay là gì mới thấy đi làm cái cảnh tại này. Vì hồi xưa ở quê mình á, đám cưới là họ bày biện ra như thế này, họ làm sẵn giống như thế này. Ở dưới quê mình cái lẩu này là lẩu truyền thống ở dưới quê á, thường là đám cưới mới có được ăn lẩu cù lao, chứ bình thường là ngày thường là họ sẽ rất là ít khi được ăn lẩu cù lao này, tại vì làm cũng rất là kỳ công, rất là cực. Thường là mỗi lần đám là cả xóm phải cùng nhau làm. Nên là mỗi ngày bên mình là sản xuất hàng limited á, có nghĩa là mỗi ngày là sản xuất đủ có số lượng bao nhiêu đó thì chỉ bấy nhiêu đó thôi. Cái nồi lẩu này là chỉ có số lượng thôi nha cả nhà. Đúng rồi. Một ngày là khoảng bao nhiêu nồi lẩu này? Khoảng hơn 50 cái thôi. Hơn 50 cái, mình có phải đặt chứ không hay cứ tới rồi ai nói chung là ai hên thì cứ tới thôi chứ không biết sao mà đặt hết, nên là ưu tiên những người nào mà họ tới trước thì họ được thưởng thức. Nhưng cái này thì nó hợp khẩu vị của những người ở miền Tây. Nhưng mà cũng có những cái khách hàng ở miền Bắc, ở miền Trung họ cũng muốn trải nghiệm thử cái vị. Đó, mời cả nhà cùng nhìn nè cái cảnh rộng nè, nó là đang đậy nắp lại á, bên kia là đậy cái nắp lại rồi. Lát hồi còn tôm nữa đúng không bạn? Đúng rồi. Mình bỏ 50 cái một ngày thôi nha. Ai muốn thưởng thức thì mình tranh thủ mình đi nha. Vì ở đây rất là thoáng mát. Đó, rồi ok. Rồi sau cuối cùng mình bỏ bông hành, bông ớt rồi ghí lên. Xong rồi mình chế một xíu là tỏi Phi. Đúng rồi, sao gọi là cù lao? Giống cù lao hả? Hồi xưa ở dưới quê mình á thì giống như là ở miền Tây thì mùa nước nổi á thì có một cái cồn nó lên. Đây là ở xung quanh đó là nước thôi. Nên là xung quanh là mình bỏ đồ này, họ nghĩ là giống như cái cù lao. Ở ngoài cái cù lao những cái cồn vậy đó. Nên xung quanh là nước, ở giữa là cồn. Rồi mình sẽ bỏ than vô đây. Rồi, xong rồi cả nhà ơi, thì bây giờ là mình chia sẻ menu. Mình không biết ở đây có từng hơi bị sai sót, bữa nay mặc cái áo vàng, bây giờ mặc ngồi ngang cái từ vàng nữa. Rồi, đây là menu của quán, nhìn rất là, nói sao ta, gọi là vừa dân dã như này, nó cũng sang trọng nữa cả nhà. Lẩu ở đây sẽ đồng giá là 159.000 nha, bao gồm là rau bún rồi đó. Rau bún ăn thêm thì đồ ăn thêm là 30.000, bún là 10.000, rau thêm 15.000, nước từ nước suối là 7.000 cho tới 15.000 thôi. Cái phần bị cuốn 39.000, mình có gọi một phần. Đó, đây là cái menu lẩu nè. Lẩu mắm, con cá làm nên con mắm, vợ chồng nghèo thương lắm mình ơi. Bài thơ trong lẩu mắm và lẩu thái.
Nói chung là ai yêu thích hương vị mà gọi là mỗi lần mà chúng ta đi về quê á, đi ăn đám cưới á, thì chắc chắn là đã từng thưởng thức cái lẩu cù lao này. Thì yêu quý cái món này thì chúng ta có thể ghé đây. Còn không thì chúng ta vẫn có lẩu mắm và lẩu Thái để chúng ta thưởng thức thử. Rồi, Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà, cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta thưởng thức lẩu cù lao. Đó, có 2 con tôm rồi đó, đầy đủ đồ ăn rồi đó. Bây giờ mình bỏ một ít rau vô trước. Mình ăn với cái bê rồi mình ăn bì cuốn nha cả nhà, trong lúc đợi nó chín. Đây, bỏ bông bí vô. Ở bên đây là bạn. Ở bên này hả? Sợi chàng đó mình né. Đó. 159.000 thịt thà. Giá. Đó. Quá trời, tràn nồi luôn. Cái lẩu này mình gọi một cái lẩu này rồi mình gọi thêm một dĩa bún nữa nha. Cái lẩu này 3 người em ăn được nha, nhiều lắm. Đó, để nó sôi tí. Đó. Nhìn cái dĩa nước mắm đã không nè cả nhà. Món mặn nè, lát chấm thịt chấm là nè. Cái này là ăn với bì cuốn nè, phần 39.000. Chị đang dám đi ăn đám cưới quá. Đây, thử một cái bì cuốn. Chà. Bì cuốn có một lúm vậy? Nhỏ. Một lúm à. Quay cái mặt đi nha. Sao bạn? Đang thưởng thức. Không biết nó có tỏi không nè. Nó nhai cái trúng hình như trúng hạt tỏi nó sực sực. Ăn rất là thanh mát ha, giòn rau, đầy ụ nhân. Nước này là nước trong. Đúng rồi. Bây giờ nó có các gia vị nè. Đó. Theo Phú được biết đó là cái lẩu cù lao này hồi trước là không phải là trong cái nồi như vậy mà là bằng trong cái thau. Rồi về sau người ta mới chế ra cái nồi lẩu này nè. Cái này nhìn giống cái chân đèn nữa nè, nhưng mà nó phức tạp hơn. Đó. Mưa Nghe gì không? Cái bữa giờ trời cũng mưa, trời nóng nhưng mà trời cũng mưa, đi ăn lẩu là hợp lý. Giờ đang chuyển mưa luôn nè. Đó, không chứ không mưa đâu, đừng nói vậy. Mưa xin cái muỗng rồi. Thì hợp với nước lẩu. Nói chung là cái vị lẩu này á, mình không biết là những ai mà ăn không quen có thể cảm thấy nó hơi đơn giản, tại vì cái vị nó thanh tao lắm, nó sẽ không có nhiều gia vị, nó ngọt thanh từ củ xương rồi củ cải trắng thôi, và có cái thơm nồng của tiêu bỏ trong cái nồi lẩu hồi nãy cả nha. Chấm miếng mắm nha. Cũng mặn rồi. Số nhất. Chấm mắm ớt sắc Cay. nó đã. Không cay thì không cay, cái này đâu có cay, mình ăn không sợ cay. Thịt gì đâu. Đây thịt đây. Đây là cái mặt đó. Rồi. Chết rồi là cái chỗ chấm nước mắm nè. Trước đó mình sẽ quay mấy cảnh chấm nước mắm nhiều nhiều rồi.
Bây giờ chúng ta sẽ khám phá đại dương của khám phá cái Cù Lao nha. Đó. Ồ, sâu nè, thấy không? Cái này này không? Nó không có cạn luôn nha. Wow, thật không hả? Không, giá mía nè. Không dám múc mạnh nè. Sợ nó ập một cái là nghỉ ăn luôn. Đó, một bạn nhảy rồi đó. Hãy gan, heo. Múc lên luôn đi. Múc lên hả? Múc kiểu gì? Ủa, nó múc không nổi à? Nổi. Đó. Trời. Đó, lưỡi tim gì nhiều thứ. Có một bạn kìa, có một bạn. Ra đây bạn. Rồi lụm luôn. Ui da. Đây để mình có một cái chén riêng nè để mình múc. Rồi xong, giải quyết vấn đề rất nhanh. Đó. Vậy là mình cứ gắp ăn thôi. Bao la thịt luôn. Nhiều không? Đã như bạn. Nhiều thịt lắm chứ bộ. Nhiều lắm. Đó. Tim heo, phá lấu gì đầy đủ. Đây Chỉ có tôm là có 2 con thôi. Nên đi 3 người thì hơi bị khó chia. Chứ còn đi 2 người thì bao no nha. Đó, múc lần nữa nè. Chú ý mấy cái này múc cho mọi người đã con mắt. Đây đồ qua. Thịt nè. nhiều quá. Nhiều lắm. Vô nữa kìa. Cái gì vô Để nữa? kỹ đây là sinh viên rất nhiều. Thì ở đây cũng gần các trường đại học công nghiệp, vì chạy xuống đây cũng Nhân Lan nè. Đó, chén thịt mà còn quá trời trong. Đây. Mình thấy rất là nhiều bạn nữ sinh tới đây ăn nữa nha cả nhà. Có nam sinh mà. Có nam sinh nữa, nhưng mà mình thấy là rất là nhiều bạn nữ. Đó kìa, vô quá trời. Wow, Đi má không đi má hả? Không kịp bạn ơi. Nói là bạn phải hiểu ý đi. Thông cảm bạn chút để chúng mình quay trực diện luôn, cần gì. Quan trọng là mấy bạn chịu hay không chứ. Tôi biết là mấy ông coi kênh tôi là khoái mấy cái đó lắm. Rồi. Hello. Ăn. Ta kéo, ủa có bị tối không? Người ta kéo cái bạc lại rồi. Tại sợ trời mưa người ta kéo bạc lại. Rồi giờ cứ gấp rồi chấm ăn thôi đó nha. Ăn giờ dễ lắm không? Múc cái kia là sợ nó hơi nóng. Đó. Giờ chuyển mưa rồi. Trời gầm. Nói theo kiểu người lớn hay nói chơi gầm. Giờ là đúng nghĩa là ăn lẩu đúng bài đó. Giờ trời mưa mà. Cái bún ở đây thì họ có điều mình hơi nhường một tí xíu là họ cắt sẵn rồi, nhưng mà họ cắt hơi bị quá tay á, cho nên cái cọng nó bị ngắn á, nên gấp dễ bị rớt á. Thấy không? Hơi khó ăn tí xíu. Cái cà rốt này á, thì cái rau á họ chỉ có luộc sơ thôi, cho nên nó vẫn giữ được cái độ giòn, chứ không phải là hầm chung, nó không có bị rụt mềm. Cái gì? Thịt với bạn, nhìn thịt mà chấm vô nó thơm gì đó. Và miếng cuối. Cái lẩu này hết rất là nhiều rồi. Từ từ để Phú lấy cái bông bí bỏ vô ăn cho nó. Đây, bông bí. Đây luôn. Đi nước nha. Cơm. Nước.
Nếu mà được á, cái này mọi người sao ta, cái món này nó sẽ có một cái nhược nhẹ một xíu vậy. Nếu mà mọi người bỏ chung cái bún trong đây nè, ăn thì nó sẽ hơi làm hơi là cái vị nước lèo nó hơi lệch đi một xíu, tức là cái vị chua chua của bún á. Nếu được cái mình trụng riêng nha, mình nhờ là quán trụng hay là mình trụng bằng cái nồi này nè, trụng sơ bún một cái. Ok, nó có nghe. Rồi thì ở nhà ơi, mình đã kiếm được một vị khán giả để xin theo ý kiến nè. Giới thiệu cái nhà đây là bạn Yến. Yến ơi, em ơi, giới thiệu là em học ở công nghiệp hay là Văn Lang? Dạ, em học Văn Lang. Học Văn Lang. Yến có thường ghé đây ăn lẩu không? Dạ không, lần đầu tiên em ghé tại em thấy người ta hay review á, cái ghé ăn thử. Em đang ăn lẩu Thái. Lẩu Thái hả? Em thấy cái hương vị lẩu ở đây như thế nào? Dạ ngon, giống như khẩu vị em hay ăn ở nhà. Rồi cái giá tiền thì em thấy nó hợp lý không? Dạ em thấy phù hợp với sinh viên như người em. Rồi, anh cảm ơn Yến nhiều nha. Ok, xong rồi cả nhà ơi. Thì nói chung là cái đường ở ngoài á, cái đường là thường cái khu vực mà gần Phạm Văn Đồng này buổi chiều á thì nó sẽ có thể hơi xe đông một tí xíu. Nếu mà mọi người không ngại cái tiếng ồn á thì mình ngồi ở ngoài. Nhưng mà ngồi ở trong cái lòng trong á thì nó cũng sẽ đỡ hơn là ngồi ở cái trên cái chỗ mà lúc đầu Phú đứng. Còn không thì chúng ta cứ vào đây, có một cái không gian nó rộng rãi riêng biệt như vậy nè. Ở đây gió rất là mát. Rồi. Mưa đó không? Rồi thì những ai mà ở miền Tây lên đây học mà thèm cái món lẩu cù lao thì hãy ghé đây thử, hoặc là ai đã từng về quê ăn đám cưới thích cái hương vị lẩu cù lao này thì cũng tới đây thử. Còn không thì chúng ta có bún mắm nè, lẩu mắm, lẩu Thái để chúng ta đỡ khẩu vị với giá chỉ 159.000. Nó chỉ bị một cái điểm trừ nhỏ ở đây thôi nữa, chắc là mình sẽ nói quán này kiếm một cái khác, tức là cái sử dụng cái bún này nè, ăn có thể nếu mà bỏ vô, nếu mà chúng ta không ai biết chúng ta trụng riêng á thì nó sẽ đỡ, còn chứ không mà rác chan nó sẽ làm phá đi cái vị nước lèo một tí xíu, nó chua chua. Rồi, xin cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những cái hấp dẫn kế tiếp nha.